chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Sương. Hôm nay Sương xin giới thiệu tới các bạn cách làm bánh mì Việt Nam. Và bánh mì Việt Nam thì có rất là nhiều cách làm khác nhau để làm sao cho cái vỏ bánh mì nó được giòn, bên trong thì lại xốp, khi mình ăn thì nó giòn tan, rất là ngon luôn. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ tới các bạn cách làm. Và đây là bánh mì mà mình mới vừa làm xong. Các bạn có nghe được cái tiếng rắc rắc của nó không? Rất là giòn luôn. Bây giờ mình sẽ xé ra cho các bạn cùng xem nha. Nè, các bạn có nhìn thấy không? Phía bên trong ruột rất là mềm và bánh mì có nhiều thớ lắm. Mình sẽ xé ra thêm một miếng nữa cho cả nhà xem nha. Mình đã thử làm bánh mì với rất nhiều công thức khác nhau, có đôi khi ngon, cũng có đôi khi không ngon. Và cuối cùng thì mình đã đúc kết được một cái công thức mà mình rất là ưng ý. Hôm nay mình sẽ chia sẻ tới các bạn, hy vọng là các bạn cũng sẽ thích giống như mình nha. Mời các bạn vào bếp với mình. Để làm bánh mì thì hôm nay Sương sẽ chuẩn bị ở đây là 600g bột mì làm bánh mì. Các bạn nhớ nha, là bột mì có protein cao, từ 13%, thì làm bánh mì ra nó mới ngon. Nếu các bạn không có mua được bột bánh mì thì mình cũng có thể làm bằng bột mì đa dụng. Tuy nhiên thì nó sẽ cứng hơn và nó sẽ bớt ngon đi. Và tiếp theo thì ở đây mình có số lượng là 365g nước. Nước của mình hơi ấm, ở 35 độ C. Khi mình thọc tay vào nó hơi ấm ấm là được rồi. Ở đây mình có 12g bơ, 15g đường, 6g muối. Và hôm nay Sương sẽ sử dụng ở đây là da ua. Mình không thích cái mùi giấm nên mình sử dụng da ua. Nếu bạn không sử dụng da ua thì mình có thể sử dụng giấm nha. Mình có đây là 7g men để làm bánh mì. Mình sử dụng thêm ở đây là 20g dầu ăn. Đầu tiên mình cho vào đây là 7g men. Cho đường vào. Tiếp đến mình sẽ cho muối vào một góc. Các bạn nhớ là mình sẽ tránh men ra nha. Mình cho bơ vào luôn. Mình sẽ trộn đều lên. Tiếp đến mình sẽ cho vào đây là 25g da ua, 20g dầu ăn. Dầu nào cũng được nha. Mình sử dụng ở đây là dầu ô liu. Mình sẽ khuấy đều lên nha. Bây giờ mình sẽ cho nước vào luôn. Hôm nay mình sẽ nhồi bột bằng máy và mình sẽ nhồi trong 10 phút. Nhồi đến khi mà bạn thấy cái cục bột nó không còn dính ở bên vành thau nữa. Các bạn có nhìn thấy không? Cái vành thau bây giờ rất là sạch luôn nè. Bây giờ mình sẽ đổ một chút xíu dầu vào một cái thau. Mình sẽ thoa dầu đều lên thau. Mình sẽ thoa dầu lên tay luôn. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cách xem bột. Khi mình kéo cái màng bột ra như vậy nè, mà nó không có bị đứt rãy, như vậy là bột của mình đã đạt rồi đó. Lấy bột ra và để bột vào trong thau đã trắng dầu. Dùng tay mình sẽ gấp bột lại vào một cái trọng tâm ở giữa. Mình sẽ cầm cục bột lên, vo tròn cục bột lại. Các bạn nhớ chú ý là phía bên trên phải mình để cái mặt bóng ở phía trên nha. Sau khi mình đã vo tròn, bây giờ mình sẽ để bột vào trong thau. Và bây giờ mình sẽ bọc cái thau bột lại và mình sẽ ủ bột 45 phút. Sẽ cho bột vào trong lò nướng, mình ủ 45 phút. Và hôm nay mình làm bánh mì, mình không có sử dụng khuôn để nướng bánh mì, cho nên mình sẽ chuẩn bị ở đây là một cái tờ giấy. Và đây là giấy nến để mình nướng bánh. Bây giờ mình sẽ trải lên trên cái vỉ của lò nướng. Mình dùng 2 cọng dây thun buộc vào nhau. Mình sẽ máng 2 cọng dây thun ở hai đầu khuôn cho cái miếng giấy nó không có chại nè. Tiếp đến mình sẽ dùng một cái vật nhọn, giống như là cái nĩa cũng được. Mình sẽ đâm thành những cái lỗ nho nhỏ trên cái tờ giấy nến, để một lát khi mình nướng bánh nó sẽ được chín đều. Mình sử dụng cái nhiệt kế, cái đầu của nó nhọn nhọn nè. Bạn có thể sử dụng cái nĩa cũng được nha. Sau 45 phút, các bạn nhìn thấy bột nó nở to chưa kìa. Bây giờ mình sẽ lấy cái tay mình đâm một lỗ chính giữa cho cái khí nó thoát ra ngoài. Mình cho một chút xíu dầu xuống bàn và cũng thoa đều. Mình sẽ để bột xuống bàn và gấp bột lại 1 tới 2 lần cho cái bọt khí phía trong nó được trào ra ngoài. Bây giờ mình sẽ cắt bột.
mình sẽ cắt thành 8 cục bột bằng nhau. Dùng tay mình sẽ nén cái viên bột lại cho nó tròn nè. Để bột xuống bàn mình sẽ vo tròn cái viên bột lại. Tiếp theo thì các bạn đậy khăn lại và để cho bột nghỉ 20 phút nha. Và sau 20 phút, bây giờ mình sẽ lấy cục bột, mình để xuống bàn nè. Mình sử dụng cây cán bột để mình cán cho miếng bột nó được đẹp. Các bạn nhớ chú ý là mình cán sao cho cái phần đuôi của viên bột nó càng mỏng càng tốt nha. Bây giờ mình sẽ gấp hai bên mép lại. Và tới phần đuôi mình có thể dùng tay mình kéo miếng bột cho nó lớn ra. Và bây giờ mình sẽ mép cái thân bột với cái miếng bột phía dưới. Mình mép cho nó chặt lại nha các bạn. Con trai của mình nó đòi làm với mình đó, nhưng mà mình không cho. Tại vì cái này nó khó làm nè. Bây giờ mọi người có thấy không? Mình sẽ xe cái viên bột sao cho hai đầu của nó nhỏ mà trứng giữa nó to to là được rồi. Và như vậy thôi. Như vậy là mình đã nặn xong hết bánh mì rồi. Mình sẽ đậy cái phần bánh mì này lại và mình đem ủ bột 45 phút nữa nha các bạn. Và sau 45 phút, bây giờ bột của mình nó đã nở to rồi nè. Bây giờ mình sẽ mở lò nướng ở 450 độ F. Mình mở ở đây 15 phút cho lò nóng. Và phía bên dưới mình cũng sẽ để một khay nước nóng ở dưới. Nhớ là mình sẽ dùng nước sôi nha. Tại vì khi mình nướng bánh mì quan trọng nhất là nhiệt độ đó. Mình có đây là một cái dao lam. Và mình sẽ rạch bánh mì. Các bạn nhớ là mình sẽ gạch một đường dứt khoát nha. Và sau khi mà lò đã nóng, bây giờ mình sẽ bật lò ở nhiệt độ là 445 độ F. Mình sẽ nướng bánh trong 20 phút. Bây giờ mình sẽ xịt nước vào trong lò và bấm nha. Bánh nướng được 7 phút trong lò rồi nè. Bánh của mình đã nướng được 10 phút rồi nè. Các bạn nhìn thấy nó có dễ thương không? Bây giờ mình sẽ quay đầu bánh lại nha. Mình sẽ quay đầu bánh ngoài vào trong. Và mình cũng xịt nước thêm một lần nữa. Nướng thêm 10 phút. Khi nướng bánh được 15 phút, bây giờ mình sẽ lấy cái vỉ nước ra. Đây là bánh mì của mình nướng được 20 phút rồi nè. Bánh mì vừa chín luôn. Có màu vàng rất là nhẹ, rất là đẹp luôn. Bây giờ mình sẽ lấy bánh ra nha. Và đây là thành phẩm của mình. Các bạn nhìn thấy bánh mì nó có ngon không nè? Bánh mì có độ vàng nhẹ và rất là giòn luôn. Phía bên trong cái ruột bánh cũng rất là ngon. Bây giờ mình sẽ xé ra cho cả nhà xem phía bên trong nha. Nè, các bạn có nghe không? Bánh mì nó kêu rắc rắc đó. Hồi nãy là mình đã nướng và để ở đây được 25 phút rồi. Tại vì lúc nãy bánh mì nóng quá cho nên là mình không có quay clip được. Bây giờ bánh đã nguội rồi mà nó còn giòn vậy luôn đó. Mọi người có thấy bên trong không? Có rất là nhiều thớ. Ngon lắm. Và mình cũng đã ăn thử rồi. Rất là giòn. Có một chút xíu mùi thơm của bơ. Hoàn toàn không có mùi của giấm. Mình rất là thích công thức làm bánh mì này. Và mình hy vọng các bạn cũng làm thành công và ăn ngon nha. Mình cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Hẹn gặp lại các bạn trong những video sau. Chào tạm biệt. Bye bye.